Tình hình chiến sự Đông Âu tiếp tục có những diễn biến mới. Mới đây, một đồng minh của Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đưa ra dự đoán gây chú ý cho rằng lính Trung Quốc và Triều Tiên sẽ tham chiến ở Ukraine. Trên chiến trường, theo nguồn tin từ Newsweek, Nga đang thành lập lực lượng gây bão đặc biệt ở miền đông Ukraine. Trong khi đó, Lữ đoàn xung kích Ukraine tuyên bố phá tan cá sấu Ka-52 của Nga. Các tin tức quốc tế nổi bật khác. Hàn Quốc tài trợ 5,3 tỷ đô la Mỹ đầu tư vào sản xuất pin ở Bắc Mỹ. Nạn phá rừng ở Brazil có xu hướng gia tăng, tạo thành thách thức lớn cho chính phủ cánh tả của Tổng thống Brazil Lula. Tìm hiểu nghi lễ đóng đinh trên cây thập tự giá vào thứ Sáu tuần thánh ở Philippines. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Như thường lệ, phần đầu chương trình sẽ là những cập nhật đáng chú ý về tình hình xung đột Đông Âu. Thưa quý vị, mới đây một đồng minh thân cận của Tổng thống Vladimir Putin đã tiết lộ rằng lực lượng quân sự Nga đang chờ đợi các chiến binh tình nguyện của Trung Quốc và Triều Tiên. Ông Vladimir Solovyov là người dẫn chương trình nổi tiếng ở Nga. Vị này hôm 7 tháng 4 đã nói trên sóng truyền hình rằng Ukraine đang chuẩn bị cho một cuộc đại chiến. Điều này cũng hợp lý khi quân đội Kiev gặp các chiến binh Trung Quốc ở lãnh thổ Ukraine. Hồi tháng 1, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Andrei Rudenko cho biết Triều Tiên đã ủng hộ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Tuy nhiên, cho đến nay Triều Tiên vẫn im lặng về vấn đề này và phủ nhận việc cung cấp vũ khí cho Nga. Cố vấn Bộ Nội vụ Ukraine Anton Gerashchenko đã đăng tải lại đoạn video của nhà tuyên truyền Nga và bình luận rằng tôi cũng mong gặp nhóm lính tình nguyện đến từ Trung Quốc và Triều Tiên. Trong một hội nghị gần đây, cựu đại sứ Mỹ Michelle McFaul đã khẳng định Moscow đang xem nhẹ Trung Quốc vì sau cuộc gặp với Chủ tịch Tập Cận Bình, ông Putin đã công bố kế hoạch triển khai vũ khí hạt nhân ở lãnh thổ Belarus. Phía Ukraine cho rằng Belarus đang bị bắt làm con tin hạt nhân của Nga. Động thái này đã khiến cho Trung Quốc không hài lòng vì nước này luôn phản đối sử dụng vũ khí hạt nhân trong cuộc chiến ở Ukraine. Theo Newsweek, nhiều báo cáo cho thấy Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và chính quyền Kiev đang nỗ lực để điện đàm với nhà lãnh đạo Trung Quốc. Chuyên gia Arkady Mosher của Viện Quan hệ Quốc tế Phần Lan nói với Newsweek rằng những nhà tuyên truyền ở Nga gần đây đã kém tự tin hơn trong vài tuần trở lại đây. Chuyến công du đến Nga của ông Tập Cận Bình có vẻ không mang lại kết quả. Sau đó, ông Tập Cận Bình còn gặp các nhà lãnh đạo của Liên minh châu Âu. Do đó, theo ông Mosher, nghi vấn Trung Quốc và Triều Tiên bán vũ khí cho Moscow là không thể loại bỏ. Nhưng việc lính tình nguyện của hai nước này tham chiến ở Ukraine là điều hoàn toàn không thể xảy ra. Sự xuất hiện của lính Trung Quốc trên mặt trận sẽ là đòn giáng mạnh vào danh tiếng của Bắc Kinh. Đồng thời, nếu không có sự chấp thuận của Trung Quốc, Triều Tiên cũng không thể đưa quân sang Ukraine. Trên mặt trận Đông Âu, nguồn tin từ Newsweek vừa qua cho biết quân đội Nga đang thành lập các đơn vị mới gọi là Bão G, trải dọc theo các chiến tuyến quan trọng. Một sĩ quan tình báo Ukraine đã chia sẻ bản sao tài liệu kế hoạch của Nga lên Twitter. Trong đó, tài liệu phác thảo các mục tiêu, cách tổ chức và hậu cần của đơn vị Bão G. Tuy Newsweek chưa thể xác minh tài liệu, nhưng Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW ở Mỹ cho biết tài liệu này được một sĩ quan có uy tín của Ukraine thu thập và công bố. Vị sĩ quan Ukraine mô tả Bão G là các đơn vị độc lập, có chiến thuật và vũ khí kết hợp. Họ được thành lập với mục tiêu thực hiện các nhiệm vụ chiến đấu phức tạp. Các binh sĩ của đơn vị này có thể bao gồm Quân đoàn Vũ trang Cận vệ thứ 8, Quân đoàn số 1 và lực lượng của Cộng hòa Nhân dân Donetsk, DPR tự xưng. Các tài liệu đã chỉ ra rằng đơn vị Bão G có thể hoạt động linh hoạt và thành phần tham gia khác nhau tùy vào địa hình xung quanh. Nhiệm vụ của họ là chiến đấu ở những vùng địa hình khó khăn hoặc đánh chiếm các thành phố và cơ sở quan trọng của Ukraine. Theo vị sĩ quan Ukraine, binh sĩ của đơn vị Bão G sẽ được đào tạo từ 10 đến 15 ngày. Quân đội Nga cũng tuyển các tù nhân vào đơn vị này và trả 2.500 đô la Mỹ mỗi tháng. ISW cho biết chưa thể xác định liệu các đơn vị Bão G có phù hợp với cơ cấu chỉ huy của Nga hay không. ISW dự đoán nhóm đơn vị mới sẽ được triển khai gần thành phố Donetsk vì đây là nơi Nga tấn công trong nhiều tháng nhưng vẫn không giành được quyền kiểm soát. Báo cáo của ISW viết, Bộ Chỉ huy quân sự Nga đang muốn tạo ra các đơn vị Bão G nhằm nhanh chóng giành được thế thượng phong.
Tuy nhiên, việc tinh thần binh sĩ Nga đi xuống cũng như cách tổ chức đơn vị không phù hợp sẽ khiến Nga khó có được bước tiến đáng kể. Hiện phía Moscow vẫn chưa lên tiếng về những thông tin này. Trong khi đó, quân đội Ukraine mới đây thông báo họ vừa triệt hạ một trực thăng chiến đấu của Nga gần thành phố Bakhmut khi chiếc máy bay này cố tấn công các binh sĩ Ukraine. Trên Facebook, Lữ đoàn xung kích vùng núi số 10 Edelweiss của Ukraine thông báo trực thăng chiến đấu Ka-52 với bí danh là Cá Sấu đã bị bắn hạ khi nó không kích vào các vị trí của chúng tôi. Thông tin này sau đó đã được người phát ngôn Serhiy Chevatiy của Bộ Chỉ huy tác chiến miền Đông Ukraine xác nhận. Ông Chevatiy cho biết trực thăng chiến đấu của Nga đã bị bắn hạ bởi hệ thống phòng không cơ động Piran Menpat của Ukraine. Theo Newsweek, Cá Sấu Ka-52 là một trong những dòng trực thăng chiến đấu được đánh giá cao của quân đội Nga. Chiếc máy bay tấn công này có 2 chỗ ngồi và hoạt động trong mọi điều kiện thời tiết. Nó có thể phóng tên lửa chống tăng, tên lửa tự hành và trang bị đầu đạn 30mm. Nhà sản xuất vũ khí Rosoboronexport của Nga cho biết trực thăng Ka-52 có thể thực hiện bất kỳ nhiệm vụ chiến đấu nào với hệ thống điện tử hiện đại và di chuyển với tốc độ tối đa gần 300 km/h. Nó được tạo ra với nhiệm vụ tiêu diệt xe tăng, phương tiện quân sự, máy bay chiến đấu và cơ sở đóng quân. Trước đó, Ukraine từng cho hay họ đã phá tan các máy bay trực thăng chiến đấu của Nga. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine báo cáo, kể từ khi xung đột nổ ra, quân đội Moscow đã mất 292 máy bay trực thăng. Tuy nhiên, các thống kê của Ukraine không nêu rõ số lượng máy bay Ka-52 bị triệt hạ. Theo số liệu của tạp chí Forbes, Nga bắt đầu cuộc chiến ở Ukraine với khoảng 100 máy bay trực thăng Ka-52. Hiện Nga có thể đã thiệt hại 1/3 trong số đó. Trong khi đó, dữ liệu nguồn mở do Hà Lan thu thập cho thấy Nga đã mất 33 chiếc trực thăng Cá Sấu Ka-52. Thưa quý vị, theo lời Bộ trưởng Quốc phòng Slovakia, ông Jaroslav Nat, các kỹ sư Nga có thể phá hoại một số máy bay phản lực được gửi đến Ukraine. Hãng tin Kiev Independent dẫn lời ông Nat cho biết các kỹ sư người Nga đang ở một căn cứ không quân, có đặt máy bay chiến đấu MiG-29 của Slovakia. Hồi tháng 3, quốc gia này thông báo sẽ cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine. Tướng không quân Slovakia Lubomir Svoboda cho hay, các kỹ sư Nga có mặt tại căn cứ quân sự Slovakia là vì họ hiểu rõ dòng máy bay phản lực MiG-29. Họ được thuê để giúp Slovakia sửa chữa số máy bay này. Bộ trưởng Nat nói rằng họ có thể bay nhưng không thể chiến đấu. Những chỗ bị hư hại chỉ xuất hiện tại các phần mà người Nga đã truy cập. Trên Facebook ngày 23 tháng 3, ông Nat đã viết là 4 máy bay chiến đấu MiG-29 đầu tiên đã bàn giao an toàn cho lực lượng vũ trang Ukraine. Chính phủ chúng tôi sẽ tiếp tục cứu giúp những người vô tội hoặc bất kỳ ai. Ông Nat chia sẻ thêm, chúng tôi đang làm điều đúng đắn khi giúp đỡ cho Ukraine. Nga phải rút quân và kết thúc cuộc chiến này. Trong những tuần tiếp theo, số máy bay chiến đấu còn lại sẽ được gửi đến quân đội Kiev. Sau khi thông báo của Slovakia, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda cũng cho biết các máy bay gửi đến Ukraine vẫn trong trạng thái hoạt động tốt. Gần đây, một nhóm các thượng nghị sĩ Hoa Kỳ đã gửi thư cho Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin nhằm kêu gọi gửi tiêm kích phản lực hiện đại F-16 cho Ukraine. Tuy nhiên, Tổng thống Joe Biden vẫn đang bỏ ngỏ câu trả lời về việc cung cấp chiến đấu cơ tầm xa cho Kiev. Hôm 7 tháng 4, nhà sản xuất phương tiện quân sự Arquez của Pháp đã quay trở lại sản xuất bánh xe pháo binh công nghệ thấp cho Ukraine khi cuộc chiến với Nga đã làm tăng nhu cầu pháo binh của quân đội Kiev. Tập đoàn Arquez vốn chuyên sản xuất các phương tiện quân sự địa hình công nghệ cao. Đầu năm 2023, Pháp tuyên bố gửi thêm 12 khẩu lựu pháo Shisa cho Ukraine. Giám đốc điều hành của Arquez, ông Emmanuel Levatre, nói với Reuters rằng công ty đã ngừng sản xuất các bánh xe công nghệ thấp của lựu pháo vì nhu cầu không còn nữa, nhưng điều đó đã thay đổi vì kho dự trữ của quân đội Pháp cần được lấp đầy các loại vũ khí này. Nhu cầu đã gia tăng trở lại, đặc biệt là đối với xuất khẩu lựu pháo. Đây là động lực thúc đẩy chúng tôi sản xuất lại. Arquez hiện thuộc sở hữu của tập đoàn Volvo, chuyên sản xuất các loại phương tiện quân sự hạng nhẹ, bao gồm xe tải chiến đấu Scarabi, các phương tiện chở quân và hậu cần. Chúng tôi thấy nhu cầu lựu pháo tăng lên do cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Vì vậy, chúng tôi đang liên hệ trực tiếp với các nước trong khu vực cũng như với Ukraine. Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Sébastien Lecornu đã yêu cầu các nhà sản xuất quân sự trong nước mở rộng quy mô sản xuất theo cấp độ thời chiến. Trong nhiều tháng qua, các đồng minh phương Tây đã cung cấp một lượng lớn vũ khí cho Ukraine.
Điều đó đã khiến cho dự trữ vũ khí các nước này bị hao hụt dần. Chuyển qua các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Ngày 7 tháng 4, chính phủ Hàn Quốc cho biết sẽ hỗ trợ 5,32 tỷ đô la Mỹ cho các nhà sản xuất pin của Hàn Quốc đầu tư vào cơ sở hạ tầng ở Bắc Mỹ trong 5 năm tới. Động thái này được cho là nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp Hàn Quốc đối phó với đạo luật giảm lạm phát của Mỹ. Theo Bộ Thương mại Hàn Quốc, chính phủ sẽ giảm lãi suất cho vay và phí bảo hiểm lên đến 20%, đồng thời cung cấp thêm các khoản vay và tín dụng thuế cho các công ty sản xuất pin. Bộ trưởng Thương mại Lee Chang-yang nói rằng cả chính phủ và các doanh nhân nên hợp tác để tìm ra giải pháp đối phó tình hình thị trường vốn đang thay đổi nhanh chóng sau đạo luật giảm lạm phát. Vào tháng 11 năm ngoái, Hàn Quốc đã thành lập Liên minh pin với các doanh nghiệp do chính phủ hậu thuẫn, với mục tiêu tăng cường cung cấp các kim loại sản xuất pin nhằm ổn định chuỗi cung ứng. Trước đó, Trung Quốc là nước thống trị các kim loại chính yếu này. Các tập đoàn như LG, Samsung và SK của Hàn Quốc là 3 trong số 5 nhà sản xuất pin lớn nhất thế giới, chiếm hơn 1/4 thị trường toàn cầu và cung cấp pin cho các hãng xe lớn. Thưa quý vị, tình trạng phá rừng ở Brazil đã tăng 14% trong tháng 3. Dữ liệu chính thức này cho thấy chính phủ cánh tả mới của Brazil đang đối mặt với những thách thức lớn trong nỗ lực bảo vệ rừng. Tổng thống Luiz Inácio Lula da Silva nhậm chức với cam kết chấm dứt nạn phá rừng. Sau nhiều năm, chính phủ buông lỏng cho hoạt động này diễn ra trái phép dưới thời Tổng thống trước đó. Người đứng đầu một tổ chức môi trường địa phương, Marcio Astrini cho biết, Brazil còn thiếu năng lực quản lý tài nguyên rừng, bằng chứng là các vụ phá rừng liên tục xảy ra. Chính phủ mới cần có hành động khẩn cấp để xử lý các vi phạm về môi trường, đặc biệt liên quan đến rừng vốn tích tụ từ các nhiệm kỳ Tổng thống trước để lại. Dữ liệu của cơ quan nghiên cứu vũ trụ INPER cho thấy Brazil đã mất 356 km2 diện tích rừng của nước này chỉ trong 3 tháng. Ông Astrini cho biết thêm, việc giảm tỷ lệ phá rừng trong năm 2023 sẽ rất khó khăn. Ngược lại, tốc độ phá rừng lại có khả năng tăng cao hơn nữa. Vào cuối tháng 1, tại thủ đô Brasilia, đặc phái viên Mỹ về khí hậu John Kerry có chia sẻ quan điểm rằng thế giới không thể hạn chế hiện tượng nóng lên toàn cầu khi rừng Amazon, phần lớn nằm trên lãnh thổ Brazil, bị tàn phá. Gần đây, Washington đã cam kết đóng góp cho Quỹ Amazon của quốc gia lớn nhất Nam Phi với mục tiêu giúp đỡ các dự án bảo tồn tài nguyên rừng. Hôm 7 tháng 4, Đức Giáo hoàng Francis đã chủ trì buổi lễ thứ 6 tuần thánh tại nhà thờ ở Tòa Thánh Vatican, nhưng Ngài đã không thể tham dự cuộc rước đàng thánh giá được tổ chức ngoài trời tại đấu trường La Mã vào buổi tối cùng ngày, theo lời khuyên của các bác sĩ do lo ngại thời tiết lạnh. Đức Giáo hoàng đã trải qua 4 ngày nằm viện vào tuần trước vì viêm phế quản. Ngài đã theo dõi cuộc rước đàng thánh giá từ Vatican nhằm đảm bảo sức khỏe trong bối cảnh nhiệt độ ở Ý giảm thấp trong những ngày qua. Các bài suy niệm năm nay bao gồm những bình luận mà người di cư, người tị nạn và nạn nhân chiến tranh, nạn buôn người gửi đến Đức Thánh Cha tại các sự kiện khác nhau hoặc trong chuyến công du của Ngài trong những năm qua. Tất cả đã được hai diễn giả đọc trước đám đông khoảng 20.000 người đang cầm nến. Đặc biệt, lời nguyện kết thúc buổi đi đàng thánh giá là tiếng nói của một cậu bé người Ukraine và một cậu bé người Nga. Đứa trẻ đến từ Ukraine hiện đang tị nạn tại Ý sau khi xung đột nổ ra ở quê nhà, trong khi cậu bé người Nga có anh trai là một người lính đã thiệt mạng vì chiến tranh. Đây là lần đầu tiên Đức Giáo hoàng bỏ lỡ sự kiện chặng đàng thánh giá kể từ khi trở thành người đứng đầu Giáo hội Công giáo Roma vào năm 2013. Vị giáo hoàng trước đó từng không thể chủ trì nghi lễ này là giáo hoàng John Paul II. Sức khỏe suy yếu đã khiến ngài không thể rời Vatican trong những tuần cuối đời vào năm 2005. Tại tỉnh Pampanga, miền trung Philippines, những tín đồ Công giáo đã thực hiện nghi thức tái hiện lại Chúa Giêsu bị đóng đinh trên cây thập tự giá nhân ngày thứ 6 tuần thánh mùng 7 tháng 4. Đây là lần đầu tiên nghi thức đóng đinh được tiến hành trở lại sau 3 năm đại dịch Covid-19. Ông Ruben Inage, 62 tuổi, là tín đồ bị đóng vào cây thập tự giá bằng những chiếc đinh dài hơn 5 cm ở tay và chân. Trong khi đó, hai người bên cạnh được cột vào cây thập tự giá bằng dây thừng. Người đàn ông từng 34 lần tham gia nghi thức này chia sẻ, "Tôi rất vui vì một mùa lễ nữa lại đến. Gia đình tôi luôn được bình an vô sự. Đó là điều tôi đã cầu nguyện mỗi khi bị đóng đinh vào cây thập tự giá." Các tín đồ địa phương đã thực hành nghi lễ đóng đinh từ năm 1955. Đây là một trong những truyền thống lâu đời được các tín đồ thực hiện trong mùa chay để đền tội, bên cạnh tự thiêu, ăn chay hay hành hương.
Philippines là quốc gia châu Á duy nhất có phần lớn dân số theo đạo Công giáo, chiếm hơn 80% trong tổng số 94 triệu dân nước này. Ở Bolivia, nhiều nghệ nhân địa phương và nước ngoài đã tập trung tại thành phố Oruro, phía tây nước này để chào mừng lễ Phục sinh bằng cách tạo nên một loạt các tác phẩm điêu khắc khổng lồ trên cát. Sử dụng xô, thuổng, xẻng và đôi tay điệu nghệ, họ đã biến bãi cát này thành một cuộc triển lãm nghệ thuật, nơi họ đưa ra những mẩu chuyện trong Kinh Thánh vào đời thực. Một nghệ nhân người Peru tên Giancarlo Chura chia sẻ, thông thường những tác phẩm như thế này sẽ được thực hiện trên các bãi biển. Việc tạo nên tác phẩm điêu khắc trên cát ở độ cao 3.800 m so với mực nước biển thật sự là một trải nghiệm độc đáo. Tinh thần của lễ Phục sinh là đoàn kết, giúp đỡ và tôn trọng nhau. Chúng tôi đang làm việc dựa trên những điều đó. Đây là lần đầu tiên hoạt động thường niên này được tổ chức trở lại sau 3 năm phải tạm hoãn vì đại dịch Covid-19. Sự kiện thường thu hút rất nhiều du khách đến chiêm ngưỡng những tác phẩm trên cát đầy độc đáo sáng tạo. Trong khi đó, một sở thú ở thủ đô London, Anh mới đây đã tổ chức các hoạt động thú vị mừng lễ Phục sinh cho các con thú đang được nuôi dưỡng ở cơ sở này. Hai chú hổ con Sumatra 9 tháng tuổi, tên Creepin và Jack, đã tỏ ra vô cùng thích thú khi chơi với những quả trứng phục sinh làm bằng bìa cứng bên trong chuồng của chúng. Tại nơi ở của cầy Meerkat, những con vật cũng đang chìm đắm trong cuộc săn trứng. Chúng nhảy qua từng gốc cây khô để lục tìm thức ăn được giấu bên trong các quả trứng phục sinh. Còn những con khỉ sóc mũ đen Bolivia đã tiếp cận các quả trứng được treo trên những cành cây và lấy đồ ăn ở trong. Giám đốc sở thú London, Dan Simon cho biết, trong khi các con thú bận rộn với cuộc săn trứng, những người trông coi vườn thú sẽ đóng vai trò là thỏ phục sinh để đảm bảo những con vật không bỏ lỡ bất kỳ quả trứng nào. Theo vị này, cuộc săn trứng là một hoạt động nhằm giúp các loài động vật thực hành hành vi săn mồi và kiếm ăn tự nhiên của chúng. Sự kiện này cũng là tạo cơ hội để các du khách tìm hiểu về các loài động vật và kỹ năng sinh tồn của chúng. Thưa quý vị, vào năm ngoái, bể nuôi cá heo ở thành phố cảng Constanta trên Biển Đen của Romania đã tiếp nhận 4 con cá heo và 3 con sư tử biển cùng những huấn luyện viên và bác sĩ thú y chạy trốn khỏi những cuộc pháo kích ở thành phố Kharkiv, miền đông Ukraine. Sau nhiều tháng tập luyện cùng nhau, các huấn luyện viên người Romania và Ukraine đã cùng những con cá heo thực hiện các màn trình diễn trước sự thích thú của hàng trăm học sinh. Romania là một trong số 14 quốc gia EU có bể nuôi cá heo và các động vật biển. Bể cá heo Constanta là một phần của khu phức hợp nghiên cứu và bảo tàng khoa học tự nhiên. Đây cũng là nơi sinh sống của hai con cá heo Nini và Chen Chen từ năm 2010. Trong khi đó, 4 con cá heo Kiki, Maya, Masuria và Venturov cùng 3 con sư tử biển Alex, Marie và Rosia đã được chuyển đến Odessa. Ngay khi Kharkiv bắt đầu hứng chịu pháo kích, chúng phải đợi ở đây 2 tháng để các quan chức hoàn thành giấy tờ cần thiết trước khi đến Constanta vào tháng 5 và sau đó được cách ly trong 1 tháng. Trưởng đoàn Ukraine Elena Komogorova cho biết, đây là một trải nghiệm hoàn toàn mới đối với chúng tôi và cả những con vật. Hai con cá heo ở đây đã lớn tuổi, trong khi chúng tôi có những con còn rất nhỏ. Ban đầu mọi thứ khá lạ lẫm và có nhiều sự khác biệt. Trong khi đó, một huấn luyện viên cá heo người Romania tên Mora Masico cũng có những chia sẻ riêng. Bây giờ chúng tôi có thêm những đồng nghiệp, các huấn luyện viên và cá heo đến từ Ukraine. Chúng tôi rất hợp nhau. Các con cá heo đã biểu diễn cùng nhau từ cuối tháng 6 năm ngoái đến nay, bơi cùng huấn luyện viên, nhảy qua vòng và giữ bóng thăng bằng. Những buổi trình diễn của chúng và các con sư tử biển đều nhận được sự cổ vũ nồng nhiệt từ khán giả. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.